Từ năm 1955 đến năm 1975, hai chính thể Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Việt Nam Cộng Hòa song song nắm quyền trên giải đất hình chữ S. Hai quốc gia này tồn tại độc lập và được quốc tế công nhận với những đặc trưng riêng biệt, từ kinh tế, chính trị, tôn giáo đến đời sống văn hóa và tinh thần. Hai miền Nam Bắc Việt Nam lúc ấy đều khác xa nhau. Giáo dục là một trong những hàng hà sa số những điểm khác nhau ấy. Suy nghĩ của người dân Việt Nam trong và ngoài nước về sự khác biệt giữa giáo dục của Bắc Việt Nam và Nam Việt Nam dường như đã trở thành quán tính, với rất ít thông tin nhưng vô vàn định kiến. Nhìn chung, chưa cần phải bàn đến cái gì tốt và cái gì xấu. Đa phần bạn đọc có lẽ cũng mường tượng ra được một hệ thống giáo dục thống nhất và có mục tiêu chính trị tại miền Bắc Việt Nam. Trường học là không gian để nuôi dưỡng và vận động những công dân mới khao khát xây dựng xã hội chủ nghĩa, những người sẵn sàng sống và hy sinh vì lý tưởng của Đảng Cộng sản. Các nhà giáo dục miền Bắc được giao trách nhiệm thống nhất từ tư tưởng đến hành vi của học sinh. Những người sẽ tuân thủ chương trình nghị sự cách mạng và mọi mục tiêu kinh tế ngắn hạn, dài hạn mà chủ nghĩa xã hội giao phó. Cùng với đó là tinh thần quốc tế vô sản nồng thắm. Tại miền Nam Việt Nam, hệ thống giáo dục phân mảnh hơn, lộn xộn hơn, song cũng nhờ đó mà tự do và phi chính trị hơn. Các nhà giáo dục miền Nam ủng hộ một mô hình giáo dục đa dạng nhằm phản ánh sự khác biệt của các bộ phận dân cư. Họ thường nhắm vào việc xây dựng một danh tính công dân Việt Nam với những văn hóa và bản sắc đặc trưng, trong khi né tránh việc giới thiệu những luồng tư tưởng có phần quá Tây hóa, kể cả chủ nghĩa cộng sản. Điều này nghe có vẻ đại đồng và hòa hợp, nhưng nó lại tạo nên một bức màn ngăn cách lớn giữa các cộng đồng. Sự phát triển không đồng đều trong giáo dục dẫn đến việc thực hiện các chương trình quốc gia có phần lạc nhịp. Song, những thông tin trên chỉ là lớp váng phủ mờ trên những khác biệt và đồng nhất của hai hệ thống giáo dục mà chúng tôi sẽ mong muốn đào sâu trong podcast này. Điểm khởi đầu của cả hai nền sư phạm này đều là sự kết thúc của hệ thống giáo dục đào tạo thuộc địa của người Pháp. Thực tế cho đến nay, hệ thống này tốt xấu ra sao vẫn còn là một điều đáng tranh cãi. Dù thế nào, chúng ta cũng sẽ cần điểm qua một số dấu ấn quan trọng mà hệ thống đó đã để lại cho giáo dục ở cả hai miền. Dù người Việt Nam thường tự nhận mình là một dân tộc hiếu học và chăm chăm vào khoa bảng, các con số lại kể một câu chuyện rất khác. Theo thống kê của tài liệu Making Two Vietnams của Cambridge Core, con số tham gia vào các kỳ thi hội, tức là kỳ thi phổ biến và quan trọng nhất để chọn ra quan chức của triều đình phong kiến Việt Nam, được tổ chức 3 năm một lần, chỉ có từ 5.000 đến 6.000 người một đợt, tính đến cuối thế kỷ 17. Số lượng người biết chữ đến mức thông thạo tiếng Hán, tiếng Nôm có thể tự mình tham gia vào các hoạt động hành chính, dân sự thông thường, do đó cũng không nhiều hơn con số này là bao nhiêu. Ngược lại, chỉ tính vào năm 1940, hệ thống giáo dục thuộc địa đã thành công trong việc đưa 576.650 học sinh nhập học vào các cấp học khác nhau, và việc áp dụng chữ quốc ngữ giúp giảm thiểu tối đa thời gian cần thiết để xóa mù chữ. Điều này hiển nhiên không làm giảm đi định hướng chính trị của những lực lượng nhận thấy sự tiện lợi của chữ quốc ngữ. Người Pháp cho rằng học tiếng Việt dựa vào hệ thống chữ Latin sẽ cắt bỏ đường nối văn hóa, kiến thức và di sản của thế hệ trẻ Việt Nam, vốn chỉ có thể hiểu văn thơ và sử sách của cha ông nếu biết tiếng Hán. Theo họ, chủ nghĩa dân tộc và tinh thần yêu nước, phục quốc có thể được loại bỏ từ đó. Nhưng ngược lại, các nhóm trí thức dân tộc chủ nghĩa và Đảng Cộng sản Đông Dương lại nhận thấy cơ hội lan truyền thông tin và tư tưởng chống thực dân dễ dàng hơn nếu họ tiếp thu và phổ biến chữ quốc ngữ. Trường học, vì vậy, dù đều tiếp nhận chữ quốc ngữ ban đầu do người Pháp phổ biến và hoàn thiện, lại trở thành chiến trường cho các hoạt động tranh giành ảnh hưởng chính trị của các phe phái. Một đặc điểm khác cũng cần được lưu ý là người Pháp không để lại một di sản giáo dục có cấu trúc và tổ chức hoàn toàn thống nhất. Có nhiều cách lý giải về vấn đề này. Nhiều người cho rằng cơ chế giáo dục chia để trị giữa Bắc Kỳ, Trung Kỳ và Nam Kỳ là chủ đích mà thực dân Pháp hướng đến. Số khác lại nói nó phản ánh đúng sự khác biệt về văn hóa, tập quán và truyền thống giáo dục của các khu vực, vùng miền trên đất nước. Theo ghi nhận của quyển Cultural Identity and Educational Policy in Colonial Vietnam, vào năm 1917, toàn quyền Đông Dương, tướng Albert Sarraut đã từng cố gắng tập trung và đồng bộ hóa hệ thống giáo dục tại Việt Nam theo khuôn mẫu của hệ thống mà họ đã xây dựng một cách tương đối hoàn chỉnh tại miền Nam Việt Nam, thường được gọi là các trường Pháp Việt. Nỗ lực này gặp phải sự kháng cự mạnh mẽ của giới trí thức Bắc Kỳ và Trung Kỳ, từ đó nhanh chóng biến thành một cuộc khủng hoảng chính trị xã hội. Kể từ năm 1926,
Ngoại trừ một hệ thống trường học công lập tương đối quy chuẩn và thống nhất do người Pháp quản lý tại miền Nam Việt Nam, các khu vực còn lại do hệ thống giáo dục tư nhân chiếm đa số, dù phong phú nhưng rất dễ bị bật rễ. Như vậy, với những phân tích trên, có thể tóm tắt nền tảng của hệ thống giáo dục sư phạm mà người Pháp để lại ở Việt Nam theo những điểm đáng chú ý như sau. 1. Thống nhất được việc sử dụng chữ quốc ngữ là chữ viết chủ yếu dùng trong hoạt động đào tạo, đồng thời cũng chuẩn bị sẵn một lực lượng trí thức, giáo viên, nhà giáo dục quen thuộc với tư duy và phương pháp giảng dạy phổ biến chữ quốc ngữ. 2. Hệ thống đào tạo, tuy nhiên, lại không được thống nhất. Chỉ có miền Nam Việt Nam duy trì được mô hình trường công theo tiêu chuẩn Pháp, trong khi ở miền Bắc thì có sự kết hợp giữa trường công và trường tư, với các trường tư chiếm đa số. 3. Do từng là chiến trường của việc tranh giành ảnh hưởng chính trị, hệ thống đào tạo công lập mà người Pháp xây dựng có xu hướng thúc đẩy tư duy thách thức thẩm quyền, dù họ không có chủ đích làm điều này. Từ thẩm quyền của hệ thống phong kiến thủ cựu cho đến thẩm quyền của hệ thống chính trị bản địa nói chung đều bị các sản phẩm của hệ thống giáo dục này thách thức. Đối với Bắc Việt Nam, sau khi chính quyền Hồ Chí Minh tiếp quản Hà Nội, tất cả các trường tư thục ngoài vĩ tuyến 17 bị giải tán. Trong khi đó, các trường công lập thì lại lác đác, thiếu gắn kết. Hệ thống này không có gốc rễ chặt chẽ như tại miền Nam Việt Nam như chúng ta đã kết luận ở trên, nên mô hình giáo dục dành cho sinh viên, học sinh không còn lựa chọn nào khác là đi theo con đường do chính phủ định sẵn, đúng với tư duy quản lý tập trung của một nhà nước xã hội chủ nghĩa. Tháng 3 năm 1956, chương trình cải cách giáo dục của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa chính thức có hiệu lực qua Nghị định 56 ND, với cấu trúc đào tạo 10 năm liên tục dành cho chương trình giáo dục phổ thông, sao chép tương tự như của Liên Xô. Trẻ em bắt đầu nhập học từ độ tuổi 6 hoặc 7 vào lớp 1, trong khi lớp 10 cao nhất có thể nhận thanh niên từ 16 đến 20 tuổi. Không chỉ vậy, hệ thống đào tạo vùng cao cũng được đặc biệt quan tâm. Theo báo cáo trực tiếp của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, trong giai đoạn từ năm 1960 đến năm 1964, tức là trước khi chiến tranh Việt Nam chính thức bùng nổ, đã có đến 300.000 học sinh nhập học. Song trên thực tế, sự việc không đơn giản như vậy. Ngoại trừ Tày, Nùng, Mường và một số dân tộc thiểu số khác có đóng góp tích cực vào chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất và tin tưởng Việt Minh, các nhóm dân tộc thiểu số lớn như Thái hay Mèo hay Hơ Mông đều thù địch với nhóm lãnh đạo người Kinh này. Theo ghi nhận của giáo sư Ken Post trong nghiên cứu Revolution, Socialism and Nationalism in Vietnam, người Tày và người Mèo đứng cùng chiến tuyến với người Pháp và từng được vũ trang để chống lại Việt Minh trong chiến tranh Đông Dương. Hai nhóm này vốn có sẵn thái độ thù địch truyền kiếp với người Kinh. Mối quan hệ cơm lạnh canh nhạt này được cụ thể hóa khi chính quyền Bắc Việt Nam thực thi cải cách ruộng đất 1953-1954, can thiệp vào các vùng đất truyền thống của bộ tộc Mèo, trong khi đất đai lại được chia cho cán bộ đảng và người Kinh di cư vào các vùng đất mà người Mèo đang sinh sống. Một trong số đó là vùng Tây Thanh Hóa. Căng thẳng đôi khi dẫn đến xung đột vũ trang lại tạo điều kiện cho chính quyền Bắc Việt đàn áp triệt để các xu hướng đòi tự trị, đòi đất và áp đặt thành công hệ thống giáo dục xã hội chủ nghĩa lên các nhóm dân tộc thiểu số chống đối. Cách làm này không khác mấy với cách mà Liên Xô tiếp cận tính đa dạng cộng đồng trong vấn đề giáo dục đào tạo. Hệ thống giáo dục phải được quy chuẩn hóa, trải nghiệm lớp học và nội dung kiến thức giảng dạy phải được đồng nhất, và các nhóm dân tộc thiểu số phải được đào tạo chung để trở thành một phần thống nhất của toàn thể xã hội Việt Nam. Hoàn toàn trái ngược với miền Bắc, hệ thống giáo dục của Việt Nam Cộng Hòa ở miền Nam tiếp tục duy trì hệ thống công mà người Pháp đã xây dựng, trong khi chấp nhận sự đa dạng rất lớn của các cộng đồng đang cùng tồn tại. Hệ thống trường công tiếp nhận từ người Pháp thì tương đối phức tạp. Nó không chỉ có một hệ thống trường phổ thông công lập bình thường, mà còn có các trường kỹ thuật, trường đào tạo chăn nuôi trồng trọt, thậm chí trường dành riêng cho con em thương bệnh binh. Riêng hệ thống trường tư thì phản ánh gần như đầy đủ sự đa dạng của xã hội miền Nam Việt Nam, với các trường tư của nhiều nhóm tôn giáo khác nhau, gồm Công giáo, Phật giáo, Cao Đài và Hòa Hảo. Các trường học đôi khi còn được thành lập dựa trên căn cứ sắc tộc và ngôn ngữ. Tại trung tâm Sài Gòn và các khu vực thành thị đông dân cư, riêng người Hoa thôi đã thành lập hơn 162 trường mẫu giáo và trường tiểu học, với 74 trường nằm tại khu vực chợ lớn. Các trường này có sự tự chủ rất lớn với quyền đào tạo Hoa văn rất thoải mái. Nhiều cấp học được sử dụng toàn bộ chương trình bằng tiếng Hoa. Hiển nhiên, chính phủ có quy định số lượng tiết học giảng dạy tiếng Việt song song tối thiểu mới có thể được lên các cấp học cao hơn. Một số nhóm khác lại khó khăn hơn trong việc hình thành nên hệ thống đào tạo riêng của họ. Tại Tây Nguyên, các nỗ lực Việt hóa người Thượng đều vấp phải các phản ứng dữ dội. Vào năm 1964, chính quyền lâm thời của Việt Nam Cộng Hòa sau khi Ngô Đình Diệm bị ám sát,
cho phép hoạt động giảng dạy đọc, viết và các môn học cơ bản bằng tiếng Thượng. Tuy nhiên, theo nghiên cứu của tiến sĩ Gerald Hickey của Viện Brown, thành tựu của thỏa hiệp này không hẳn là quá khả quan khi chiến tranh Việt Nam leo thang ngay sau đó. Hoạt động của Việt Cộng ở Tây Nguyên ngày càng tăng mức độ bạo lực. Việc nghiên cứu, soạn thảo bộ sách giáo khoa theo tiếng Thượng vì vậy vẫn chưa đạt đến mức độ hoàn chỉnh như kỳ vọng. Ngoài ra, các nhóm dân tộc khác như Chăm, những người theo đạo Hồi hay người Khmer ở vùng phía Tây đồng bằng sông Cửu Long cũng có những trường học tư riêng biệt, dù họ thường hòa nhập tương đối tốt vào cộng đồng người Kinh và hệ thống trường công lập. Cho đến tận khi chiến tranh Việt Nam gần kết thúc vào khoảng những năm đầu của thập niên 70, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa gần như không can thiệp gì vào hệ thống trường tư. Hệ thống này cũng có những bước phát triển ấn tượng, từ 55 trường vào năm 1955 đến hơn 500 trường vào năm 1970. Thứ duy nhất mà chính quyền Việt Nam Cộng Hòa kiểm soát vào thời điểm này là cấu trúc lớp và cấp bậc vốn sử dụng lại của người Pháp. Cấp tiểu học bắt đầu với lớp 5 là lớp thấp nhất và kết thúc ở lớp nhất, tức là lớp cuối cấp. Trung học thì được chia làm 2 cấp cơ sở, từ đệ thất đến đệ tứ, và phổ thông từ đệ tam đến đệ nhất. Hoàn tất chương trình, học sinh sẽ nhận được bằng tú tài, có giá trị khá cao và có thể bắt đầu đi xin việc ở nhiều công ty, xí nghiệp nếu họ không muốn tiếp tục học lên chương trình đại học. Sự tự do và tự chủ của hệ thống trường tại miền Nam Việt Nam mang đến một bầu không khí học thuật cởi mở và sáng tạo hơn rất nhiều so với miền Bắc, và cũng là lý do nhiều người ca ngợi nền giáo dục Việt Nam Cộng Hòa. Song, hệ thống này xem thường tầm ảnh hưởng của giáo dục đến việc chuẩn bị cho xã hội thời chiến. Không chỉ vậy, việc tự do hóa những trường tư trong điều kiện tình hình chính trị xã hội còn chưa ổn định cũng khiến cho các vấn đề về thù hằn sắc tộc, thù hằn tôn giáo và thậm chí là thù hằn giữa một nhóm dân cư với chính phủ không được giải quyết một cách triệt để. Từ năm 1964, khi chiến tranh Việt Nam bắt đầu leo thang, sự lộn xộn này trở thành điểm yếu chết người của chính trị miền Nam Việt Nam. Các thời dạy và nhiệm vụ chuyên chính. Với một mô hình quản lý đào tạo thống nhất và bắt buộc, chính quyền Bắc Việt Nam có nhiều cơ sở để kiểm soát và thao túng mục tiêu giáo dục đào tạo. Ngay từ năm 1926, Hồ Chí Minh, lúc này dùng tên Lý Thụy, đã viết thư gửi cho Ủy ban Trung ương Đội Thiếu niên Tiền phong Lenin, nói rằng rất nhiều trẻ em Việt Nam khi được kể về cách mạng Nga, về Lenin và về những dũng sĩ Lenin trẻ tuổi đều ao ước được ăn cùng, ở cùng, học cùng và trở thành những dũng sĩ như vậy. Câu chuyện 8 anh em họ Lý được đặt theo tên họ của Lý Thụy, trở thành những thành viên đầu tiên của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trên đất Liên Xô cũng từ đây mà ra. Ý tưởng đào tạo ra những đứa trẻ trung thành với mục tiêu và tiếng gọi của cách mạng Cộng sản được thể chế hóa nhanh chóng vào hệ thống giáo dục, với lý tưởng Mác Lênin được cài cắm trực tiếp vào giáo trình đào tạo. Trường học được thừa nhận là công cụ để xây dựng chủ nghĩa xã hội và nhiệm vụ của các giáo viên được ban hành rõ ràng. Năm 1963, Lê Duẩn, lúc này đang là bí thư thứ nhất của Đảng Lao động Việt Nam, khẳng định trước các sinh viên và giáo sư của Đại học Sư phạm Hà Nội rằng giáo viên cũng giống như người thợ dạy, thợ chính trị. Công việc chính trị của họ ở đây là tuyên truyền để giáo dục công dân thực hiện cách mạng vô sản. Trong năm học 1964-1965, chỉ thị 39 của Bộ Giáo dục đưa ra mục tiêu cụ thể của giáo dục miền Bắc Việt Nam là tạo ra một thế hệ phục vụ sản xuất và xây dựng xã hội chủ nghĩa. Đến năm 1965, hệ thống giáo dục bắt buộc gắn liền với sản xuất và chiến đấu chống Mỹ ngụy. Một hệ thống giáo dục phi chính trị. Trong khi đó, miền Nam có một hệ thống trường tư thục đông đảo, có tính độc lập và các chương trình học đa dạng. Vì vậy, khác biệt hoàn toàn với miền Bắc, chính quyền Việt Nam Cộng Hòa buộc phải xem giáo dục là một hoạt động phi chính trị. Thực tế này bắt đầu từ năm 1955 cho đến tận những ngày cuối cùng của chế độ. Không một định hướng, một đường lối hay một nền tảng chính trị cụ thể nào được hệ thống giáo dục miền Nam Việt Nam bảo vệ hay nhấn mạnh, và phần lớn đều tin rằng mọi thứ nên như vậy. Ngay cả khi chiến tranh leo thang và các hoạt động chiến sự đổ máu dần quen thuộc với các khu vực thành thị, đây là nơi phần lớn các cơ sở giáo dục đào tạo quan trọng của hệ thống Việt Nam Cộng Hòa tọa lạc. Trong tình hình đó, các quan chức giáo dục vẫn không chịu thay đổi cách tiếp cận của mình. Các vấn đề liên quan đến đạo đức, nhân cách, phẩm hạnh công dân được đặt lên đầu tiên, trong khi tình hình chính trị căng thẳng và thực tiễn chiến tranh ở Việt Nam bị bỏ qua. Trong các cuộc phỏng vấn thuộc nghiên cứu Making Two Vietnams đã được đề cập ở phần trước,
Một lượng lớn người tham gia hoạt động giáo dục trong giai đoạn này ở miền Nam Việt Nam thậm chí không biết Hồ Chí Minh là ai, chủ nghĩa cộng sản là cái gì và vì sao chiến tranh Việt Nam lại diễn ra. Điều này dẫn đến thực trạng là những nhóm dân cư này rất dễ chịu ảnh hưởng của các chương trình tuyên truyền của Việt Cộng và chính phủ Bắc Việt. Việc chấp nhận sự đa dạng văn hóa, ngôn ngữ và tư tưởng giáo dục ở miền Nam Việt Nam cũng đồng nghĩa với việc chính quyền ở đây không thể chọn ra một tiếng nói chính trị hay một triết lý giáo dục thống nhất nào có thể khiến tất cả các cộng đồng Công giáo, Phật giáo, Hòa hảo hay Cao đài vốn đã có những mâu thuẫn về kinh tế và chính trị trước đây đạt được sự đồng thuận. Trong khi nhóm Công giáo công khai thù địch chủ nghĩa cộng sản, phe Phật giáo và một số nhóm đạo giáo khác lại có cảm tình với chủ nghĩa này. Không thể đàn áp tự do tư tưởng cá nhân bằng cách đồng hóa xã hội, chính phủ Việt Nam Cộng Hòa chọn con đường không định hướng hay can thiệp vào hệ thống giáo dục. Một nền giáo dục để chiến đấu. Nói đến đây, có vẻ ai cũng sẽ mường tượng được nội dung chương trình học của hai chiến tuyến khác nhau đến như thế nào. Chương trình đào tạo của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa bị chính trị hóa hết mức có thể, đến mức độ ngay từ cấp tiểu học, các chương trình đã mang màu sắc phỉ báng và thù hận. Trẻ em được giới thiệu về sự vượt trội của chủ nghĩa cộng sản và chủ nghĩa xã hội so với chủ nghĩa tư bản và chế độ phong kiến. Kế đó, trẻ được giảng dạy vì sao phải tôn thờ Hồ Chí Minh, vì sao phải kính yêu Đảng Cộng sản và đả phá những kẻ dám chống lại mục tiêu chính nghĩa của chủ nghĩa cộng sản. Cái biệt hơn, những bài tập đọc, tập làm văn chỉ dành cho trẻ ở độ tuổi từ 5 đến 10 tuổi đều mang đầy tính kích động với ngôn ngữ bạo lực khó tả. Bạn đọc có lẽ đã từng nghe tới những tác phẩm như Quân Mỹ Diệm ăn thịt người, Chị Du Kích bụng mang dạ chửa tay không bắt giặc hay Châu cũng giết giặc Mỹ lập công. Đó đều là những tác phẩm tuyên truyền được sử dụng thường xuyên trong các sách giáo khoa thời kỳ này tại Bắc Việt. Không chỉ vậy, để trở thành một người cộng sản chân chính, học sinh sinh viên cũng được kỳ vọng phải tham gia vào các chương trình vừa học vừa làm do chính phủ sắp xếp. Ví dụ, chỉ tại Phú Thọ, trong năm học 1964-1965, trẻ em và thanh thiếu niên đóng góp 32.717 ngày công lao động, bắt được 2.178 kg sâu bọ và 44.078 con chuột, thu thập 417.135 kg phân bón gia súc và 90.651 kg phân bón xanh, trồng được 144.333 m² ruộng lúa nước. Những chính sách này giải thích khá rõ ràng trong mô hình học hay, cày giỏi mà chính Hồ Chí Minh phát động. Riêng bắt đầu từ năm 1965, các trường học được quân sự hóa trong hoạt động chống Mỹ cứu nước. Giáo viên và học sinh sinh viên được yêu cầu phải chuẩn bị sẵn sàng cho mọi hoạt động quân sự cần thiết. Trẻ em từ lớp 3 đến lớp 4 và các cấp trung học cơ sở thì tham gia sản xuất áo ngụy trang, chuẩn bị lương thực, nước uống cho bộ đội. Học sinh cuối cấp trung học cơ sở thì sẽ phải huấn luyện để trở thành các nhóm sơ cứu, nhóm liên lạc, nhóm vận chuyển, nhóm tuyên truyền và các nhóm giữ gìn vệ sinh công trường, doanh trại. Các học sinh cấp trung học phổ thông thì được đào tạo sơ lược về sử dụng vũ khí quân sự, được giáo dục về tinh thần quả cảm, sẵn sàng chiến đấu vì độc lập tự do của dân tộc. Người viết thừa nhận rằng bằng cách này, chính quyền Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đã tận dụng thành công một lực lượng lao động đáng kể, bao gồm cả trẻ em, cho các hoạt động kinh tế, chính trị, quân sự và biến trẻ em, học sinh, sinh viên thành một bộ phận không thể tách rời của hệ thống bộ máy nhà nước từ rất sớm. Song, chính trị hóa một cách nhất quán toàn bộ hệ thống đào tạo cũng đồng nghĩa với việc lòng trung thành với Đảng được đánh giá cao hơn năng lực học thuật. Nó tạo ra các thế hệ có khả năng học thuật và khoa học kém, thiếu tính sáng tạo và độc lập trong tư duy. Ngay sau giải phóng, các khó khăn về quản lý kinh tế và hành chính công mà chính quyền thống nhất gặp phải có lẽ là những minh chứng rõ ràng nhất cho thực tế này. Một nền sư phạm vị nhân sinh. Trong khi mô hình vừa học vừa làm, vừa học vừa cày trở thành tiêu điểm của giáo dục miền Bắc, học sinh miền Nam có phần yếu kém hơn về năng lực chính trị. Hiển nhiên, nhận định này không hẳn để phê phán chương trình giáo dục của Việt Nam Cộng Hòa về mặt nhân văn và phát triển nhân cách. Tuy nhiên, vì quá tập trung vào sách vở và trải nghiệm lớp học, kế đó là các kỳ thi khoa cử, trẻ em ít được tiếp xúc với thực tiễn đời sống của miền Nam Việt Nam. Trong khi đó, bản thân hệ thống giáo dục cũng phải cạnh tranh với sự lan tràn của văn hóa phương Tây mà người Mỹ mang đến, điều mà chính quyền Hà Nội không gặp phải. Từ năm lớp 5 đến lớp nhất của bậc tiểu học, trẻ em chỉ học về chữ, Việt văn và một số môn khoa học tự nhiên cơ bản.
Phải đến các bậc học cuối cùng của đệ tam, đệ nhị và đệ nhất, tức là các cấp cuối trung học phổ thông hiện nay, học sinh mới bắt đầu được giới thiệu sơ lược về các hệ thống chính trị khác nhau, với vài trang nói về chủ nghĩa cộng sản và các quốc gia đi theo chủ nghĩa cộng sản như Trung Quốc, Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Không thể tìm thấy những nội dung tuyên truyền chính trị rõ ràng và có định hướng như trong sách giáo khoa của miền Bắc. Những thảm họa mà chủ nghĩa cộng sản gây ra cho người Trung Quốc vào thời kỳ đó, vốn rất tốt cho mục tiêu tuyên truyền chống cộng, cũng không hề được nhắc tới. Theo tài liệu Dự án Chính sách Văn hóa Giáo dục năm 1972, mục tiêu cuối cùng của chương trình giáo dục là phẩm giá cá nhân và sự thấu hiểu của 3 nguyên tắc căn bản: quyền tự thân, gia đình và xã hội. Cách tiếp cận này hiển nhiên rất nhân văn và rất phù hợp để chuẩn bị cho học sinh bước vào đời, trở thành những thành viên tốt trong gia đình và công dân tốt trong một xã hội dân chủ cấp tiến. Song nó rõ ràng không giúp ích được gì cho một cộng đồng đang bị chiến tranh tàn phá và đứng trước bờ vực hoàn toàn biến mất. Dù có nhiều ưu khuyết điểm trong mô hình quản trị xã hội, cả hai nhà nước Việt Nam Cộng Hòa ở miền Nam và Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ở miền Bắc có vẻ rất kiên định trong đường lối và chính sách giáo dục của họ. Cái tốt hay cái xấu, cố chấp hay hợp thời, chiến tranh hay thất bại, có lẽ cũng chỉ để cho hậu thế bàn luận. Điều quan trọng là chúng ta tôn trọng và lưu giữ sự thật và những kinh nghiệm lịch sử như chúng thật sự đã diễn ra. Đó là thứ mà bài viết này mong muốn ghi lại để lấp đầy những khoảng trống trong lịch sử Việt Nam. Để nhận các bài viết mới nhất của Luật Khoa qua email, mời bạn đăng ký thành viên miễn phí tại đường link trên màn hình. Xin hẹn gặp lại trong những video kế tiếp.